đóng chung với nhiều mỹ nhân nhưng tại sao Nhậm Gia Luân chỉ thích Đàm Tùng Vận? Nhậm Gia Luân gần đây trở thành một trong những mỹ nam đắt giá nhất màn ảnh. Không chỉ quen thuộc với dòng phim cổ trang, anh còn tỏ ra vô cùng tài năng trong các vai diễn thời hiện đại. Gần đây là đóng cặp cùng Hình Phi trong Tiểu thư Quạ Đen và Tiên sinh Thằn Lằn nhận được sự yêu mến đông đảo của khán giả. Đóng chung với nhiều mỹ nhân nhưng tại sao Nhậm Gia Luân vẫn chỉ nhung nhớ tới Đàm Tùng Vận? Tuy nhiên, rất nhiều fan nghi ngờ rằng có lẽ trong dàn mỹ nhân mà Nhậm Gia Luân đã từng đóng chung, Đàm Tùng Vận người cùng kết hợp với anh trong cú hit Cẩm Y Chi Hạ năm 2019 vẫn là người đặc biệt nhất vì trong một lần phỏng vấn, Nhậm Gia Luân từng nói thế này: tôi rất yêu quý Đàm Tùng Vận, nhiều khi tôi thực sự cảm thấy sung sướng, lời thoại nhân vật trong Cẩm Y Chi Hạ của tôi không nhiều lắm, có khi một mình Đàm Tùng Vận nói hết rồi. Nói vui vậy thôi nhưng chắc chắn Nhậm Gia Luân rất biết ơn sự kết hợp của anh với Đàm Tùng Vận, vì nhờ có Cẩm Y Chi Hạ, tên tuổi của Nhậm Gia Luân bắt đầu vụt sáng và được công chúng biết đến nhiều hơn. Hơn thế nữa, quá trình quay phim vất vả, thiếu thốn kinh phí cũng làm Nhậm Gia Luân cảm thấy vô cùng đáng nhớ. Theo anh đây chắc là bộ phim khó quên nhất trong sự nghiệp của anh. Mong rằng một ngày nào đó không xa Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận có thể tái hợp. Nhậm Gia Luân sinh năm 1989, ra mắt với vai trò ca sĩ trước khi bắt đầu lấn sân sang sự nghiệp phim ảnh. Sau thành công của Cẩm Y Chi Hạ đầu năm nay, khán giả biết đến anh nhiều hơn qua vai diễn Lục Dịch đại nhân trong phim. Anh được khen ngợi về ngoại hình ưa nhìn cũng như kỹ năng diễn xuất thu hút. Không chỉ nhận được nhiều sự quan tâm từ người hâm mộ, Nhậm Gia Luân còn được các fan trung thành tinh ý phát hiện ra rằng anh chàng rất có duyên với chiếc ô giấy dầu. Đây là đạo cụ chụp hình thường thấy của nam diễn viên trong poster nhiều bộ phim cổ trang mà anh tham gia. Thiên Kê Chi Bạch Xà truyền thuyết, bộ phim truyền hình lấy truyền thuyết dân gian kinh điển của Trung Quốc là Bạch Xà chuyện làm nền tảng. Nội dung chủ yếu nói về chuyện tình yêu chắc trở vượt ngàn năm của tiểu bạch xà Bạch Yêu Yêu, Dương Tử và cốc chủ của dược sư Cốc Hứa Tuyên, Nhậm Gia Luân. Nhậm Gia Luân dùng chung chiếc ô màu hường với Dương Tử, dù nội dung mang hơi hướng bi kịch nhưng bộ phim vẫn có những phân cảnh ngọt ngào của cặp đôi chính. Một điểm cộng lớn cho Thiên Kê Chi Bạch Xà truyền thuyết là hiệu quả kỹ xảo rất tốt và tạo hình của các diễn viên cũng được đánh giá cao. Cẩm Y Chi Hạ được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Lam Sắc Sư Phân. Phim kể về mối tình giữa nữ bổ khoái viên Kim Hạ, Đàm Tùng Vận và Cẩm Y vệ Lục Dịch, Nhậm Gia Luân. Ban đầu, vì để điều tra phá án nên dù không chung chí hướng nhưng hai người vẫn phải liên thủ với nhau. Không cầm ô không phải Nhậm Gia Luân. Từ chỗ như nước với lửa, viên Kim Hạ và Lục Dịch đã dần có cái nhìn khác về đối phương. Trải qua nhiều khó khăn, cuối cùng hai người cũng nhận được cái kết đẹp cho mối tình khắc cốt ghi tâm. Đây là bộ phim cổ trang mới nhất của Nhậm Gia Luân sau thành công của Cẩm Y Chi Hạ. Nội dung phim xoay quanh Dung Họa, Trương Tuệ Văn, một thiếu nữ giang hồ tính tình thẳng thắn. Dung Họa bôn ba giúp phụ thân Dung Tĩnh Phong tìm Xích Hoa Châu, không ngờ rơi vào nguy hiểm, được Nạp Lan Việt, Nhậm Gia Luân cứu. Cẩm Y Chi Hạ được đánh giá rất cao trên mạng xã hội, điểm đa bần đạt 7.4 và nằm trong top 15 phim cổ trang đang được yêu thích hiện nay. Phim có sự tham gia của dàn diễn viên trẻ thực lực của Hoa ngữ như Nhậm Gia Luân, Đàm Tùng Vận, Lộ Hoành, Diệp Thanh, Hàn Đồng. Bộ phim lấy bối cảnh nhà Minh, xoay quanh câu chuyện của Cẩm Y vệ Lục Dịch, Nhậm Gia Luân thủ vai và nữ bộ khoái viên Kim Hạ, Đàm Tùng Vận thủ vai. Viên Kim Hạ vốn là một cô nhi, được Viên Trình Thị nhận nuôi. Đồng thời, được tổng bộ đầu Lục Phiến môn Dương Nhạc nhận làm đồ đệ và hoạt động dưới trướng của ông. Kim Hạ tính tình hoạt bát, lanh lợi tới mức tinh quái danh ma, chưa kể cô còn vô cùng thông minh. Cô am hiểu thuật truy tìm dấu vết, cùng yêu thích nghiên cứu hỏa khí và thường xuyên dùng súng cầm tay công kích kẻ địch. Ngoài ra, Kim Hạ luôn có ý muốn tìm kiếm tung tích của cha mẹ ruột.
Lục Dịch lại là con trai của chỉ huy sứ Cẩm Y vệ Lục Đình, văn võ song toàn, gia thế hiển hách nhưng tính tình rất lạnh lùng, tàn nhẫn. Chính vì tác phong làm việc nghiêm túc, thủ đoạn tàn độc nên bị người đời gọi là Lục Diêm Vương. Thế nhưng không mấy ai biết bình thường nhìn anh lạnh như băng mà trong lòng luôn sở hữu một trái tim ấm áp. Trong một lần điều tra vụ án, Kim Hạ vô tình gây thù kết oán với Lục Dịch. Lúc này, triều đình phái Cẩm Y vệ do Lục Dịch dẫn đầu đến Dương Châu điều tra vụ án Hoàng thân, quốc thích tham nhũng, Dương Nhạc cùng Kim Hạ phải tháp tùng. Lục Dịch và Kim Hạ vốn như nước với lửa giờ đây phải kề vai sát cánh bên nhau điều tra nhiều vụ án phức tạp, từ vụ việc mất cắp 10 vạn lượng bạc của triều đình dùng để tu sửa các công trình thủy lợi và cầu đường đến là vụ án khai thác quặng sắt, sản xuất vũ khí trái phép cùng những âm mưu cấu kết bọn giặc Hoa khấu cướp bóc, xâm hại vùng biển. Tất cả manh mối các vụ án đều chỉ về cùng một người chủ mưu là Nghiêm Thế Phiên Tả Thị Lang, công bộ con trai quan thượng thư Nghiêm Tung. Lúc này phe đảng của Nghiêm Tung rất lộng lành, một tay che trời nhưng hoàng thượng vẫn phải kiêng dè vì không có chứng cứ buộc tội. Các vụ án tiếp nối nhau, Lục Dịch và Kim Hạ phải điều tra đến Hàng Châu rồi trở về Kinh Thành. Trải qua nhiều hoạn nạn, hai người đã nảy sinh một tình yêu thật đẹp. Nhưng chớ trêu thay, khi tưởng như sắp phá được những tội ác của Nghiêm đảng và hai người sẽ chạm đến hạnh phúc, thì thân thế của Kim Hạ dần dần hé lộ. Giữa vòng xoáy của quyền lực, những ràng buộc cùng mối thù diệt ra năm xưa, số phận của Lục Dịch và Kim Hạ sẽ đi về đâu? Ở bộ phim lên sóng mới nhất, Nhậm Gia Luân không thoát kiếp cầm ô. Vừa gặp đã yêu, Dung Họa và Nạp Lan Việt quyết định đến với nhau mà không biết rằng gia tộc hai bên có mối thù cả nghìn năm. Thậm chí, cha của Dung Họa còn lợi dụng cô để hại Nạp Lan Việt, muốn diệt tộc Nạp Lan. Hai người buộc phải đưa ra sự lựa chọn giữa gia đình và tình yêu. Mộ Bạch Thủ chính thức ra mắt các khán giả Trung Quốc vào ngày 18 tháng 6 trên nền tảng online Youku và Iki.